Get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark... Ok, nếu mà bạn đã quá quen với những cái kiểu bay là đi lên, đi xuống, sang trái, sang phải, quay ngang, quay ngửa, hoặc là kể cả là quick shot đi chăng nữa, thì đến một thời điểm nào đấy thì video của chúng ta vẫn cứ đều đều và nhạt nhạt dần, mình cảm thấy chán chán dần, đúng không? Thì mình sẽ chia sẻ 3 cái cách sáng tạo cho anh em nhé. Thứ nhất, cái mẹo thứ nhất ấy, review có nghĩa là tiết lộ, hé lộ. Đây là cách mà tất cả các filmmakers hoặc là đạo diễn người ta hay xác định người ta sử dụng trong tất cả các video ấy. Nó sẽ gây đến cái tính bất ngờ. Mình ví dụ nhé, phía sau bức tường kia là cái gì, phía sau cái cây kia là cái gì, hoặc phía sau cái lâu đài, hoặc cái tòa nhà kia, thành phố đường sau, hoặc khung cảnh thiên nhiên ở phía sau nó hùng vĩ ra làm sao. Thì flycam nó là một cái công cụ rất tốt để chúng ta truyền tải cái thông điệp đấy. Và khi cái tấm màn được hé lộ ra, kể cả mình xem lại một số cái shot mình đã từng quay, mình cũng đang cảm thấy khá là bất ngờ. Dĩ nhiên chúng ta có thể quay một độ cao rất là cao và khung cảnh nó mở ra, người ta cũng bất ngờ và thú vị, nhưng mà sẽ bất ngờ và thú vị hơn nếu mà từ một vẻ đẹp hé mở ra một cái bức tranh thiên nhiên hoặc là công trình khủng bố hơn, ấn tượng hơn rất là nhiều. Cách làm đơn giản thứ nhất thì chúng ta chỉ để flycam ở một địa điểm nào đấy, chúng ta phải phải xác định thành một đường thẳng trước, là phía đường sau cái chủ thể đó là cái gì, có hoành tráng hay không. Chúng ta phải sắp đặt trước flycam ở đó để bay dần lên, nó sẽ review dần ra. Hoặc là chúng ta quay khuất một quả núi như này, mình không bay ra khuất một quả núi nhá, còn mình dịch sang bên là một cái chùa vàng, nó nằm ở giữa của cái hồ luôn, rất là bất ngờ đúng không? Thứ hai, nâng cao hơn một chút, chúng ta có thể sử dụng cái chế độ Top Fly. Đây là một chế độ rất thông minh và các bạn nên tận dụng triệt để cho mình. Top Fly có nghĩa là flycam nó sẽ tự bay theo một cái quỹ đạo từ phía trước, từ phía sau, hoặc freestyle. Chúng ta sẽ rút gọn đi một số thao tác cơ bản, còn lại chúng ta chỉ điều khiển gimbal, tập trung vào một số thứ khác thôi. Ví dụ như thế này, chúng ta sẽ chọn cái vật thể mà chúng ta muốn review bằng cách Top Fly vào cái vật thể đó, sau đó chúng ta sẽ chú ý cái camera sang hướng khác, sau đó là chúng ta sẽ quét gimbal dần lên thì cái cảnh tượng nó sẽ rất là bất ngờ. Các bạn xem cái màn hình live view nó như thế này nhé. Đầu tiên thì mình đã xác định trước là cái homestay trước mặt mình cái này là nó một mình ở trong một cái khu vực luôn, xung quanh là đồng lúa và đằng sau nó là những ngọn núi rất là lớn. Mình sẽ tập trung đầu tiên vào cái đồng lúa ở phía dưới đã, mặc dù lúa chưa vàng lắm, mình đã quay ở đây nhiều rồi, ở trước nó vàng hơn này. Thì chúng ta sẽ sang chế độ Top Fly từ chế độ normal mode và các bạn click trước vào cái chủ thể mà các bạn sẽ muốn review, các bạn muốn tập trung vào sau nhé. Thì chúng ta sẽ Top Fly, flycam nó sẽ di chuyển chậm chạp trước và chúng ta nhớ chọn tốc độ thấp nhất cho mình để chúng ta kịp chuẩn bị chú chân ra xuống. Sau khi chú xuống mà tùy theo cái tiết tấu âm nhạc và phong cách của các bạn có thể review sau, hoặc đơn giản như mình thì mình vẫn thường hay rất là chậm, bay rất là chậm trước, sau đó mình về thì tăng tốc độ. Sau đó chúng ta click vào, nó sẽ hiện lên một cái như kiểu cái ống ngắm ấy. Sau đó flycam nó sẽ tự động đi thẳng ở phía đấy. Đấy là chế độ bay thẳng phía trước, còn chế độ backward bay thẳng ở phía sau chúng ta có thể áp dụng cũng tương tự. Nó sẽ là một đoạn intro rất là thú vị. Kết quả bạn sẽ có một video như thế này. Cái chế độ Top Fly này nó cũng giống như cái chế độ drone của Quick Shot DJI, nó cũng là bay chéo lên, nhưng nó hay hơn Quick Shot là ở chỗ ta vẫn bảo toàn được cái cảm biến. Trong cái trường hợp nào đấy nó quá đà, nó không bị va vào những cái vật thể cây cối. Rất nhiều bạn đã bị hỏng hoặc bị rơi, bị gãy gimbal cái thứ là do sử dụng Quick Shot và không để ý những cái đằng sau ấy. Thì flycam nó tắt hết cảm biến đi rồi mà nó cứ tự động nó đi thôi. Các bạn có thể sử dụng cái chế độ Top Fly này để sáng tạo cho rất nhiều shot quay của chúng ta nhé. Review là cách sáng tạo dành cho tất cả các thiết bị có thể quay được, chứ không chỉ riêng vì flycam đâu. Hãy sáng tạo thêm các bạn nhé. Cái mẹo thứ hai mà mình muốn chia sẻ ấy, đấy chính là cất cánh thẳng lên kết hợp quét gimbal. Đã bao nhiêu lần rồi chúng ta bay lên nhưng mà mục đích của chúng ta chỉ để bay thẳng lên để quay một số shot ngắn, nhưng chúng ta không thể hiện được một số cái đặc biệt. Và nếu cất cánh chỉ để drone bay lên như vậy thì hơi phí. Chúng ta có thể kết hợp với cái cách này. Thứ nhất, bạn hãy chọn cái chủ
thể mà mình muốn ngắm cất cánh lên và quét cái gimbal chúi xuống để show cái sự hoành tráng của cái công trình vật thể, ví dụ như mái nhà này, hồ nước hoặc những cái tán cây lớn, bạn sẽ có một cái đoạn video ấn tượng như sau. Và về cách làm thì nó sẽ là như thế này. Và khi đã chọn được cái chủ thể mà các bạn muốn quét cái phần hùng vĩ của phần mái, phần ngọn của nó ấy, thì các bạn cất cánh lên bằng cách gạt cái cần cất cánh take off thẳng lên nhé. Sau đó các bạn sẽ quét gimbal. Quét thì bạn sẽ xoay cái vòng xoay này từ phải qua trái nhé. Và khi kết hợp hai cái phím chức năng này thì flycam nó bay thẳng lên, nó sẽ lia cái ống kính của nó từ trên xuống dưới, nó sẽ quét được vật thể một cách rất ấn tượng. Dĩ nhiên với cách này thì nó hơi nâng cao hơn một chút, nên là các bạn cố gắng làm đi làm lại một vài lần để thực hiện được cái shot này nhé. Mình hay thường gọi quick shot nó là cái chế độ tự sướng cho các phi công. Nhưng mà cách thứ ba mình muốn chia sẻ đó là hãy tạm thời bỏ qua chế độ quick shot trong một số trường hợp đi. Nhưng mà tại sao lại bỏ qua nó trong một số trường hợp? Nó là chế độ thông minh cơ mà. Thứ nhất, khi sử dụng chế độ quick shot, cảm biến sẽ bị tắt hết. Flycam sẽ có nguy cơ bị đâm đụng rơi hỏng nếu mà địa điểm quay nó không được thoáng rộng. Thứ hai, nó sẽ diễn ra một cái hiện tượng gọi là tracking loss, có nghĩa là bị mất tracking ấy. Quá trình bay lên hoặc quá trình sử dụng các cái mode trong quick shot nó sẽ bị mất cái track và flycam nó sẽ bị, thứ nhất là nó ngừng lại, hoặc thứ hai là nó bay không như ý muốn của chúng ta, và thứ ba là nó sẽ bóp cái độ phân giải tối đa của flycam xuống. Ví dụ như 4K, 2K là nó bóp lại chỉ còn 1080 ở một số loại flycam thôi. Và cái chuyện tự sướng bằng flycam sử dụng quick shot hoặc là top fly mình đang chuẩn bị nói tiếp theo đấy, đó là để chúng ta đưa nhân vật chính là chúng ta vào trong cái video để khẳng định cái bản quyền cho cái video. Dạo này cái video của mình thì bị người khác mượn suốt, lên tiếng thì người ta bắt đầu mới để cái tên vào nguồn. Và cái hiện tượng của mình xảy ra thì thực chất mình cũng không quan tâm cho lắm, bởi vì đó toàn là những cái video bình thường, không phải là những cái video trực tiếp mà mình kiếm tiền. Tuy nhiên là sau khi người ta post lên như vậy thì có một điều chắc chắn là những người bạn của chúng ta cũng xem được những cái video đó, và các bạn ấy sẽ nói kiểu như là mày ơi, cái video của mày vừa bị page này page kia lấy kìa. Thì bạn cũng chỉ hơi ngạc nhiên một chút, bạn vào nói chuyện với lại cái page đó thì người ta sẽ để lại tên và để lại cái kênh YouTube của bạn ở bên dưới, và từ đó bạn lại có thêm độc giả thôi, cũng không sao cả. Trong một trường hợp khác nhé, mình muốn nói tại sao cái giá trị của cái việc đưa bạn vào nhân vật chính ở trong chủ thể nó có giá trị. Khẳng định chủ quyền rồi thì mình đã nói rồi. Cái thứ hai ấy, trong trường hợp có một khách hàng đối tác người ta muốn làm một cái project nào đấy giống như cái cách mà bạn đã từng quay ấy, người ta sẽ liên hệ với cái người tác giả của cái video đấy, tác giả gốc của cái video đó, và cái chuyện bạn xuất hiện trong đó người ta sẽ hình dung ra bạn và người ta sẽ nhờ bạn để làm một cái video giống như vậy. Bởi vì thực tế những người mượn video của chúng ta, người ta có làm được cái video giống hệt như vậy đâu, đúng không? Người ta không thể tạo ra một cái sản phẩm giống như vậy được. Cho nên là công ty người ta muốn chúng ta quay ấy, người ta sẽ liên hệ trực tiếp với chúng ta, rất là lợi, đúng không? Nhưng chúng ta phải có mặt trong video đó nhé. Mình thì mình thường hay chèn mình vào những cái đoạn nào đấy cực kỳ ấn tượng của video, đoạn nhạc rất là hay, để trong trường hợp có cắt đi thì video nó cũng chẳng ra làm sao cả. Để tự mình quay bản thân mình thì tạo quên chế độ quay thông minh quick shot, thì chúng ta có thể sử dụng chế độ top fly. Top fly như mình nói vừa rồi, nó sẽ bảo vệ được cho flycam của chúng ta, bởi vì những cảm biến của nó vẫn đang hoạt động, nó có thể dừng lại và tránh cho cái sự đâm đụng. Và top fly chế độ backward, nó sẽ show bạn vào cái khung cảnh, nó tự động bay phía sau, bạn muốn làm gì thì làm, hoặc đơn giản bạn chỉ việc đứng làm một động tác nào đó để cho người xem người ta có thể là so sánh bạn với cái vật thể công trình phía trước nó hoành tráng, nó đồ sộ như thế nào, thì bạn đứng đó sẽ là một cái so sánh rất là hay, và nó cũng là ghi lại bạn đang làm gì đó, bạn có thể rảnh tay để làm gì đó trong trường hợp đó. Đoạn video nó sẽ rất sống động, và dĩ nhiên bạn có mặt trong khung hình rồi, bản quyền của bạn mà, bạn là nhân vật chính. Anh em nào đang làm YouTube ấy, áp dụng đến mức có thể nhé trong những cái video của mình. Trên đây là 3 cái mẹo mà mình vừa chia sẻ ấy, và cũng có một số mẹo và thủ thuật bay khác, nhưng nếu để nói hết trong video này thì chắc các bạn cũng tắt máy tính và đi ngủ, nên mình sẽ nói thêm 2 cái điều quan trọng không kém là 2 cái lỗi mà chúng ta hay mắc phải khi bay. Mình đã quay khoảng 700 đến 800 GB của flycam, và mình có 2 cái lỗi cơ bản hay bị mắc là như sau, mình chia sẻ để cho anh em có thể biết thêm nhé. Cái lỗi thứ nhất mà chúng ta hay mắc phải nhiều nhất ấy, mình đã nói trong cái video lần trước, setting gimbal, là cái lỗi mà quay giật cục rồi là đảo camera quá nhanh, rồi
quay thiếu giây ấy, quay ít quá. Mình vẫn luôn nói là quay thừa còn hơn quay thiếu, chúng ta về có thể cắt ghép chỉnh sửa sau. Cái lỗi thứ nhất này ấy, thì các bạn càng quay nhiều chúng ta càng có kinh nghiệm thôi, không sao cả. Cái lỗi thứ hai mà mình nghĩ là kể cả quay nhiều hay quay ít thì anh em vẫn đang bị mắc phải, đó chính là bay quá là cao. Flycam nó giới hạn độ cao tối đa là 500m, nó có thể bay cao được phía trên 500m và bay xa được 8 đến 10 km. Tuy nhiên là khi bay quá là cao và quay quá là lâu, nếu chúng ta thực hiện quay thì không phải test nhé, quay quá là lâu thì nó rất là nhàm chán, video nó sẽ rất là nhàm chán. Trên quá cao ấy, mình quay nhiều thì mình cảm thấy nó giống như kiểu là Google Maps ấy. Giống như chúng ta mở Google Maps lên xem, nó không có chủ thể cố định. Tự nhiên cái việc mà bao quát toàn bộ khung hình này, bao quát cả một vùng rộng lớn này, bao quát trong cái câu chuyện kể của bạn này có cần thiết, nhưng mà chỉ 10 đến 20 giây là đủ rồi. Sau đó chúng ta sẽ xuống để quay những cái shot khác ở độ cao 20-30m hoặc đến 50m, 100-200m trở lại. Đó, rất nhiều khung hình đẹp để sáng tạo, rất nhiều cảm xúc ở trong. Hết dịch rồi, mình sẽ làm thêm một số video về mẹo thủ thuật Flycam, edit Flycam cũng như du lịch. Còn mình cũng chỉ làm những cái chung nhất cho tất cả các loại Flycam thôi. Bởi vì là công nghệ thì thay đổi từng ngày. Những cái thiết bị mới thì được người ta sáng tạo ra hàng giờ cả. Nhưng chúng ta ấy mới chính là nhân tố quyết định. Chúng ta là cái người cầm những cái thiết bị quay này mới là cái nhân tố quyết định để làm nên một video đẹp. Flycam 10 triệu hay 120 triệu hay là mấy trăm triệu, yếu tố con người, cái người quay ấy vẫn là yếu tố quyết định thôi. Subscribe kênh của mình để theo dõi những nội dung liên quan đến Flycam và du lịch trong tương lai nhé. Và cũng đừng quên ghé thăm kênh YouTube của mình để xem về những cái video về Flycam, du lịch. Đừng quên subscribe ở đây nhé.